Trời ơi, trời ơi, gà vịt quá trời, ỉa tầm lum tầm la chứ. Tại ăn miếng cơm nữa coi, trời đói quá đói à. Ăn đỡ ăn miếng thôi, không dám ăn nhiều. Mới ra mà sao gãy chồng có 5 cây bắp mà nó bụng chịu không nổi, buộc lòng vô mới tô cơm ăn liền. Ông này là ăn đỡ nghe, ăn nhẹ thôi đó, mình ăn chỉ nhét răng thôi, chán răng thôi chứ không dám ăn nhiều. Tô cơm gì đâu nhỏ xíu à trời, nhìn cũng chưa vừa mắt lắm. Nếu mình nhớ bới cũng được lắm ta, sao thấy vẫn nhỏ, chắc hồn làm thêm 2 tô nữa quá. Nhà nghèo quá cũng phải tiết kiệm ăn ít thôi để mà chừa tiền sắm vàng này kia nữa. Ăn hoài sao không thấy lên ký gì trơn trời, không lẽ tại cái game mình ốm ta, chắc tại mình dây rồi. Mới mua tấn gạo đây mày ăn mấy ngày hết trơn rồi trời, ai ăn dữ vậy ta. Công nhận 3 cái ớt mà ăn với cơm một cái đó, trời ơi trời bể tay thiệt. Đúng là ăn cơm có ớt ăn mới ngon. Lâu quá lâu không thấy mấy đứa bạn rủ đi ăn ăn tiệc buffet hải sản gì trơn ta. Không lẽ thấy tôi nhà nghèo nó không rủ đi ta.